Hello mọi người, loạt đinh 99% rồi, xong xuôi hết rồi, chỉ chờ dọn cỗ thôi. Dạ. Không hiểu cơ. Sức khỏe là tài sản trọng nhất của người đời. Chúc mừng năm mới và gì ngồi đi anh. Đề nghị tất cả các môn ca ở thì chúng ngồi, chúng ta sẽ phát hiện ra để chúng ta chúc mừng năm mới với những triệu đầu xuân, gặp mặt tất cả các đồng chí có mặt trong phòng ngày hôm nay. Em tưởng thuê máy quay đâu rồi? Không thuê nào. Đây đặt cái đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Có mâm nào chưa có gì đâu à? Tất cả còn lúc nào chúng ta giống nhau, ra hết lúc nào, lúc nào, lúc nào. Hôm nay giờ không có lại được bốc xúc cái này là sao đây? Trước khi mình đi chúc một năm mới thì thay mặt tất cả anh chị em cảm ơn ban tổ chức. Năm nay là năm thứ hai đã tổ chức ra một buổi gặp mặt tất cả anh chị em quê si ở khu vực Sơn Tây. Các chị chơi toán đồng phục như này. Em phải chơi bác kia. Nào tôi sẽ nơ hôm 1, 2, 3 tất cả chúng ta sẽ nâng cốc lên và chúc mừng năm mới nhé. Cảm ơn các bạn đã theo Huyền ngồi đây này Huyền. Thế còn Hải xuất tuổi thăng hồng nữa. Hai vợ chồng nó đang lên đến nơi. Cứ lên thôi, vẫn còn mà. Big boss!
mọi người. Em okay. Mong mọi người thông cảm. Không sao. Xin chào, giới thiệu đội Breed ạ. Garit, garit thôi. À, có biết à? Tôi là chẳng khách mời. Tôi là nhà chúng ta cùng nhau nâng ly lên được không ạ? Ờ, chúng ta cùng nâng ly lên, chúc mừng nào. Và tất cả mọi người ạ, chúng ta cùng nhau đứng lên ạ. Chúng ta, tất cả chúng ta đứng lên cùng nhau làm kết một ly rượu này nào. Anh ơi. Người yêu cũ. Vâng, và sau cái ly rượu này thì tôi xin trân trọng giới thiệu tôi và một bạn gái rất là xinh đẹp đang đứng chờ từ nãy đến giờ sẽ xong ca một ca khúc được mang tên Sở Bí Nước Hậu. Xin mời bạn quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Cái đội này kinh khủng. Hãy
viên biết chú này là chú nào không? Anh. Anh à? Chú thôi anh. Em ơi, mò sao trúc của anh chưa thấy đâu nhỉ? Vâng. Anh cười thiếu. Chị Hạnh này có một mình à? Chú đến xem là một chú chào chú đến là một liên tục. Tung tiền rồi.
mặt ông cứ quăng che mà đổ mình xa đây. Anh lên đầu nhá. Lên đi anh. Lên. Trèo đèo khúc mắt cảnh sơn trang đầy. Nè đi anh. Bài sai đó chiều lục cố mà ai vốn rằng sơn trang. Tính cổ hành bằng chung mạnh giả. Thank you.